Tất cả người hâm mộ đã sẵn sàng chiến đấu hết mình vì màu cờ sắc áo. Trận derby của hai đội tuyển cùng huyện, nơi có lễ hội lồng tông lớn nhất tỉnh Tuyên Quang, mảnh đất với con người thân thiện, nhiệt tình, mến khách. Chiếc cúp vàng sẽ ở lại với Chiêm Hóa nhưng vẫn đợi danh người sở hữu. Cuộc chiến của hai đội xuất sắc nhất mà kẻ chiến thắng sẽ bước lên đỉnh vinh quang. Chào mừng quý vị đang có mặt tại Chảo Lửa Vĩnh Lộc. Quý khán giả truyền hình cùng đến với trận chung kết giải bóng đá nữ các dân tộc tỉnh Tuyên Quang năm 2024. Cuộc đối đầu của nội bộ Chiêm Hóa 1 gặp Chiêm Hóa 2. Vâng, xin quý vị chúng ta hãy dành một tràng pháo tay thật nồng nhiệt để cổ vũ cho cả hai đội tuyển trước khi bước vào trận đấu này. Xin được cảm ơn tất cả quý khán giả đang có mặt tại sân Vĩnh Lộc. Vâng, trước khi bước vào trận đấu này thì thay mặt cho ban tổ chức xin được gửi lời kính chúc sức khỏe đến tất cả quý khán giả đang có mặt tại sân vận động Vĩnh Lộc, thị trấn Chiêm Hóa, cũng như là quý khán giả đang xem live. Lời kính chúc sức khỏe, lời chào và chúc quý vị có một buổi sáng xem trận thi đấu chung kết này thật là vui vẻ, thăng hoa và tràn đầy cảm xúc tốt đẹp. Ở hiệp một này thì các cầu thủ Chiêm Hóa 2 sẽ là đội bóng được quyền giao bóng trước. Vâng, tất cả cũng đã sẵn sàng cho trận đấu được chờ đợi nhất trong buổi sáng ngày này cũng như là của giải đấu này. Và tiếng còi khai cuộc của trận chung kết cũng đã vang lên và trận đấu cũng đã bắt đầu. Vẫn là một tình huống sút thẳng từ quả giao bóng vừa rồi là của cầu thủ đội trưởng bên phía Chiêm Hóa 2, đó chính là Triệu Linh Dương. Vâng, và để tiện cho khán giả theo dõi livestream cũng như khán giả đang có mặt tại sân cỏ này có thể theo dõi tốt nhất diễn biến trên sân thì chúng tôi xin phép được giới thiệu đội hình của hai đội trong trận đấu ngày hôm nay như sau. Bên phía đội tuyển Chiêm Hóa 1, đội bóng đang thi đấu trong bộ trang phục áo màu đỏ. Chân giữ khung thành vẫn là thủ môn Hà Như Hoa. Các cầu thủ đội trưởng Nguyễn Thị Ngân mang áo số 8, Đặng Thị Hà mang áo số 97, Triệu Thúy Trường mang áo số 6, Phạm Khánh Linh số 9, Lưu Thị Mai Phương mang áo số 28, Quan Thị Thủy Tiên mang áo số 69. Các cầu thủ dự bị của Chiêm Hóa 1 ở trận đấu này gồm có cầu thủ Hoàng Thị Lý số 12, Hoàng Kim Hảo mang số 3, Nông Thị Kiểm số 5, Lưu Quỳnh Anh mang số 25, Nguyễn Ngọc Huyền số 7, Hoàng Thị Tâm mang số 10 và cầu thủ dự bị Đặng Thu Hiền mang áo số 29. Huấn luyện viên trưởng của đội tuyển Chiêm Hóa 1 là huấn luyện viên Nông Thị Huyền, trợ lý kỹ thuật là huấn luyện viên Hà Phương Nam. Trong khi đó thì đội hình xuất phát của đội tuyển Chiêm Hóa 2 trong bộ trang phục áo màu xanh, chân giữ khung thành vẫn là thủ môn Quan Thị Thiện. Các cầu thủ Triệu Thị Linh Dương đội trưởng mang áo số 23, Hoàng Thị Huyền Hương mang áo số 22, cầu thủ Ma Thị Mai Lan mang áo số 11, Phạm Nhật Linh số 26, Ma Thị Bích Lợi mang áo số 10, Huyền Tâm mang áo số 63. Cầu thủ dự bị của Chiêm Hóa 2 ở trận đấu này gồm có cầu thủ Nông Thị Tấm mang áo số 2, Vũ Thị Nghĩa số 12, cầu thủ Phương Anh số 18, Khánh Huyền số 14, Quỳnh Chi số 4 và cầu thủ dự bị Hoàng Anh mang áo số 27. Huấn luyện viên trưởng của đội tuyển Chiêm Hóa 2 là huấn luyện viên Phạm Hồng Hải. Tổ trọng tài điều khiển trận đấu ngày hôm nay vẫn là tổ trọng tài của Trung tâm huấn luyện và thi đấu thể dục thể thao tỉnh Tuyên Quang, gồm có hai trọng tài là trọng tài Lâm Văn Hưng và trọng tài Trương Đức Hoàng. Trận đấu mà quý khán giả đang theo dõi ở trên sân này cũng đang được phát cùng lúc trên các nền tảng mạng Facebook, Zalo cũng như là YouTube. Chúng ta có thể theo dõi ở trên kênh báo Tuyên Quang Online. Đây là kênh báo chính thống của Tuyên Quang, cũng đang được phát liền trên hai nền tảng đó là YouTube và Fanpage. Ngoài ra quý khán giả có thể theo dõi ở trên kênh AD Media. Phóng viên đang tăng nghiệp ghi hình cho AD Media là phóng viên Tuấn Trường, trực kỹ thuật và đạo diễn hình là phóng viên Đỗ Anh Đức. Bình luận viên Khánh Đỉnh Cao cũng rất hân hạnh được đồng hành cùng với giải đấu này. Và chúng ta sẽ cùng đến với những diễn biến đầu tiên của trận đấu. Bây giờ đội bóng áo đỏ, các cô gái của Chiêm Hóa 1 là đội bóng được hưởng một quả đá biên. Người thực hiện quả đá biên như thường lệ vẫn là cô gái mang số 9. Đó chính là Phạm Khánh Linh. Pha treo bóng rất bổng và mạnh của Khánh Linh vào phía trong. Vẫn là Khánh Linh. Cú sút ngay của Khánh Linh, nguy hiểm, bóng đi treo bổng. Nó vẫn đi lệch so với khung thành của thủ môn bên phía Chiêm Hóa 2. Vâng, hành trình đến với trận chung kết này của hai đội tuyển đều là hành trình có thể nói là vô cùng xuất sắc của cả Chiêm Hóa 1 cũng như là Chiêm Hóa 2. Trong buổi sáng ngày hôm qua chúng ta cũng đã được chứng kiến hai trận đấu bán kết 1 và bán kết 2. Chiêm Hóa 1 thi đấu với Hàm Yên ở trận bán kết 1 và hai đội đã hòa nhau ở hai hiệp thi đấu chính với tỷ số hòa 1-1 và hai đội đã phải giải quyết thắng thua ở loạt sút luân lưu và cuối cùng thì Chiêm Hóa 1 đã giành chiến thắng với tỷ số là 4-3. Ngược lại thì ở trận bán kết 2, Chiêm Hóa 2 thi đấu với đội tuyển của huyện Sơn Dương. Cả hai hiệp chính thì hai đội vẫn hòa nhau với tỷ số 0-0 và cũng buộc phải giải quyết thắng thua ở loạt sút luân lưu và cuối cùng thì Chiêm Hóa 2 cũng đã đánh bại đối thủ cũng với tỷ số luân lưu là 4-3.
Vâng, cũng đó là lý do mà chúng ta được chứng kiến hai đội xuất sắc nhất giải đấu chúng ta đang có mặt để tranh tài với chiếc cúp vô địch danh giá của giải đấu chúng ta. Và tất cả sẽ được biết đội bóng nào sở hữu chiếc cúp đó chỉ sau ít nhất là 70 phút chính thức của trận chung kết này. Trong tay gia đình là sẽ có một quả đá biên cho đội tuyển của Chiêm Hóa 1 và vẫn là Phạm Khánh Linh. Cú tuyệt vọng không được rồi. Vâng, có thể nói rằng trận chung kết này diễn ra giữa nội bộ của hai đội tuyển Chiêm Hóa 1 và Chiêm Hóa 2. Đó là một kết quả vô cùng xuất sắc của hai đội tuyển. Có rất nhiều khán giả ngày hôm qua theo dõi hai trận bán kết. Sau khi mà Chiêm Hóa 1 đã có danh sách đầu tiên bước vào trận chung kết thì trận bán kết 2 Chiêm Hóa 2 thi đấu với Sơn Dương. Và trong loạt số đội điều rất nhiều khán giả cũng đã nghĩ rằng Sơn Dương sẽ là đội đi tiếp vào trận chung kết để cho trận đấu chung kết này sẽ diễn ra với hai đại diện, một là của các huyện, hai là của đội chủ nhà. Nhưng kịch bản đó đã không diễn ra, không như mong đợi. Nhưng đó là cuộc chơi. Bóng đá cũng cuộc sống của chúng ta, không phải chúng ta cứ muốn điều gì là điều đó sẽ xảy ra. Đặc biệt là đây là một cuộc chơi và chắc chắn là những đội bóng xuất sắc, những đội bóng bản lĩnh sẽ được đi tiếp. Và đó là điều chúng ta được chứng kiến trận đấu này. Chúng ta cùng đến với tình huống tấn công này của cao thủ Chiêm Hóa 1. Vâng, có thể có nhiều quý vị khán giả cũng chưa biết được cụ thể về lịch sử cũng như là danh sách của các đội tuyển, đặc biệt là Chiêm Hóa 1 và Chiêm Hóa 2 tham gia trận đấu này. Thì chúng tôi có thể cung cấp những thông tin để quý vị khán giả có thể theo dõi và cổ vũ tốt nhất cho cả hai đội tuyển mà mình yêu mến. Đối với đội tuyển Chiêm Hóa 1, đây là một đội tuyển gồm nhiều thế hệ, những cầu thủ thuộc thế hệ 8X cũng có, 9X và thậm chí là thế hệ 2K. Đặc biệt là cầu thủ đến từ rất nhiều xã ở trên địa bàn thị trấn Chiêm Hóa. Ví dụ như thủ môn Hà Như Hoa là cô gái đến từ xã Hòa An. Nguyễn Thị Ngân cũng đến từ xã Hòa An. Cô gái Đặng Thị Hà áo số 97 đến từ xã Hùng Mỹ. Triệu Thị Trường đến từ Hòa An. Phạm Thị Khánh Linh đến từ Vinh Quang. Lưu Thị Mai Phương áo số 28 đến từ Trung tâm Giáo dục Thường xuyên. Và cầu thủ Quan Thị Thủy Tiên mang áo số 69 là đang học tại trường Trung học phổ thông Chiêm Hóa. Trong cái đó thì đội tuyển Chiêm Hóa 2 đây là một đội tuyển gồm các cô gái đến từ các xã như là thủ môn Quan Thị Thiện đến từ Hà Lang, Triệu Linh Dương đội trưởng đến từ Yên Lập, cùng với Huyền Hương và Nông Thị Tấm. Mai Lan áo số 11 đến từ xã Trung Hà. Trong đó thì Phạm Nhật Linh số 26 đến từ trường Trung học phổ thông Đầm Hồng. Và cô gái áo số 10 Ma Thị Bích Lợi đến từ Trung Hà. Đây là gọi cú sút điểm không vào. Cú sút vừa rồi lại đi đúng vào vị trí của thủ môn Quan Thị Thiện. Những cơ hội tấn công đã được tạo ra bởi đội bóng đỏ. Đây là một trận đấu mà chắc chắn là đội bóng đỏ, các cô gái của Chiêm Hóa được đánh giá cao hơn các cô gái của đội bóng áo xanh. Anh Nam ơi, bảo không phải lùi đâu. Học sinh của thầy năm 1. Mình đang đá trên cơ mình lùi làm gì? Bây giờ thì Chiêm Hóa 2 tổ chức tấn công. Mất bóng nguy hiểm. Cú sút này. Cú sút là của Khánh Linh. Vâng, kính thưa quý vị khán giả, cho đến thời điểm này đây là trận chung kết rồi. Và trải qua 14 trận đấu, chưa kể trận chung kết này, chúng ta đã được chứng kiến tổng cộng 30 bàn thắng của tất cả các đội tuyển thi đấu đã ghi được. Và hiện nay top danh sách cầu thủ ghi bàn thắng nhiều nhất hiện nay vẫn đang thuộc về hai cô gái đang thi đấu ở trong đội hình của trận chung kết này. Dẫn đầu danh sách vẫn đang là Thủy Tiên, cô gái của Chiêm Hóa 1. Cô gái đang ghi được 4 bàn thắng. Trong đó thì bám sát phía sau chính là Linh Dương, đội trưởng của Chiêm Hóa 2, cũng với 3 bàn thắng.
Tình huống đá biên tiếp theo dành cho cô gái của đội tuyển Chiêm Hóa 1. Và như thường lệ thì người thực hiện vẫn chính là Phạm Khánh Linh, cô gái sinh năm 2K4. Và treo bóng vẫn còn, đây là gọi ra chân, cú ra chân vẫn là chưa đủ hiểm, nhưng đó là pha chơi bóng rất tập trung của thủ môn Quan Thị Thiện. Bóng đã chạm người thủ môn đi hết đường biên ngang và sẽ có quả phạt góc dành cho đội tuyển Chiêm Hóa 1. Và như thường lệ chuyên gia đá phạt ở những tình huống dù là đá biên hay đá phạt góc đều là Phạm Khánh Linh. Chúng ta cùng xem tình huống treo bóng rất bóng nhắm cột 2 không được rồi. Ý đồ của Khánh Linh là chuyền bóng cho Mai Phương. Vâng, quý khán giả đang theo dõi trận đấu này có thể chia sẻ livestream đó là Báo Tuyên Quang Online cũng như là AD Media để gửi đến cho khán giả không có điều kiện đến sân để xem, cũng như là để lan tỏa tình yêu bóng đá và đặc biệt là quảng bá giải đấu của chúng ta. Một giải đấu mà cho đến thời điểm này có thể nói là rất thành công. Đây là giải đấu do Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch kết hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Chiêm Hóa cùng với Trung tâm Truyền thông Thể thao huyện Chiêm Hóa tổ chức. Có thể nói là giải đấu đang rất quy mô và đọng lại ấn tượng tốt đẹp trong lòng khán giả cũng như là các đội bóng tham gia giải. Với việc cả hai đội tuyển đang thi đấu trên sân cũng đang được hai kênh phát sóng song song, quý vị có thể trải nghiệm. Nếu như quý vị muốn xem một kênh mà có nhiều góc máy quay với hình ảnh tốt, sắc nét, quý vị có thể lựa chọn kênh Báo Tuyên Quang Online. Nếu quý vị khán giả muốn xem những tình huống bóng được phát và làm chậm, cũng như là quay chậm những tình huống và thậm chí là quay chậm những bàn thắng và có cả bảng tỷ số hiện lên nếu như có là số lần liều, thì quý vị khán giả có thể lựa chọn AD Media. Và cả hai kênh này đều được chúng tôi bình luận trên một kênh sóng thôi, trên một luồng âm thanh thôi, đó chính là bình luận viên Khánh Đỉnh Cao. Đây là tình huống treo bóng vào của các cô gái đội Chiêm Hóa 1. Cơ hội để có thể dứt điểm, cú sút không vào. Cơ hội rất tốt để có thể tung ra một cú sút bằng chân phải, nhưng đáng tiếc rằng nó đã bị chặn lại bởi hậu vệ của đội bóng Chiêm Hóa. Và khán giả đã cảm thấy hào hứng lên rất nhiều. Ngày hôm qua đã có rất nhiều quý khán giả nói vui với bình luận viên Khánh Đỉnh Cao rằng là đây là một trận đấu của nội bộ Chiêm Hóa thì chúng tôi không muốn đến xem nữa, nhưng đó chỉ là một câu nói vui. Bằng chứng cho thấy rằng khán giả đang có mặt ở sân này đang là rất đông rồi. Tình yêu mà các khán giả cũng như là bà con của Chiêm Hóa dành cho bóng đá là vô cùng lớn lao. Bây giờ thì đội tuyển Chiêm Hóa 2 được hưởng một quả đá phạt và chúng ta cùng xem. Đó là tình huống câu bóng bổng đánh đầu nguy hiểm. Bóng đã được phá ra bởi cái chân của hậu vệ bên phía đội bóng Chiêm Hóa 1. Và bây giờ thì đội bóng đang tổ chức tấn công. Đang có bóng là Trần Triệu Thị Trường. Vâng, cho đến thời điểm này đây là trận đấu thứ 15 của giải đấu rồi. Và chúng ta thấy là cũng có rất nhiều sự bất ngờ ở giải đấu này. Đặc biệt là có những điều có thể nói là rất thú vị và đôi khi chúng ta cũng rất khó giải thích. Chúng tôi nhận thấy rằng là tất cả các đội bóng ở giải đấu này khi mà đối mặt với hai đội tuyển Chiêm Hóa 1 và Chiêm Hóa 2 đều phải nhận những kết cục đó là thất bại. Đặc biệt chỉ có một trận đấu mà có một đội bóng cầm hòa được với Chiêm Hóa 2 chính là Na Hàng, thì đấy là trận đấu duy nhất và có tỷ số là 0-0. Có nhiều khán giả cũng nói vui và dí dỏm rằng các cô gái của Chiêm Hóa đang được thi đấu trên sân vận động mà ở huyện Chiêm Hóa có lễ hội lồng tông lớn nhất của tỉnh Tuyên Quang chúng ta, luôn luôn có thần may mắn che chở và bảo vệ. Và điều đó cũng có lý khi mà chúng ta thấy được chứng kiến hai loạt sút luân lưu ở hai trận bán kết 1 và bán kết 2. Những đội bóng đã chơi tốt trong cả hai hiệp thi đấu chính như là Hà Miên và Sơn Dương đều thất bại ở loạt sút luân lưu và cũng rất khó lý giải vì sao. Thậm chí là loạt sút pen của trận bán kết 1, các cô gái của Hà Miên đã có cơ hội để có thể kết liễu đối thủ nhưng vì một lý do nào đó cũng chưa thể thành công. Rồi tấn công tiếp theo của đội bóng đó.
Đường chuyền. Đây là của Tông. Đường chuyền mạnh lên phía trên. Vẫn là cô gái của đội báo xanh. Đường chuyền tốt. Đường chuyền huyền đâm vẫn còn. Có kịp không? Không kịp rồi. Đó là pha bật bóng của cô gái có thể nói là trẻ nhất sân và thậm chí là trẻ nhất giải đấu của chúng ta. Đó là Huyền Tâm, cô gái áo số 63, cô gái đến từ Trung Hoa. Đây là cô gái mới đang chỉ là học sinh lớp 7 mà thôi. Cơ hội tấn công dành cho các cô gái của đội tuyển Chiêm Hóa 1. Đường chuyền chọc khe tốt. Có đủ tốc độ hay không? Mai Phương đã không thể theo được đường chuyền vừa rồi của các đồng đội của mình. Vâng, kính thưa quý vị khán giả thân mến, giải bóng đá nữ các dân tộc tỉnh Tuyên Quang năm 2024. Đây là một trong chuỗi các hoạt động văn hóa thể thao và du lịch của tỉnh Tuyên Quang năm 2024. Chắc chắn đây cũng sẽ là một ngày hội dành cho các cô gái để có thể tham gia trổ tài và theo dõi giải đấu này. Chúng tôi tin chắc rằng cũng sẽ có rất nhiều những tuyển trạch viên để có thể nhìn nhận, đánh giá con người và thậm chí là sẽ có những ý tưởng cho mình để có thể chiêu mộ các cầu thủ vào các đội tuyển. Đây là một giải đấu có thể nói là dành cho giới trẻ, bởi tất cả các đội bóng đều là các cô gái còn rất trẻ. Thậm chí là có những đội bóng các cô gái đều là học sinh cấp 3. Và trong trận đấu này còn có một cô gái thuộc học sinh cho cơ sở. Vâng, như chúng tôi đã giới thiệu, đó chính là Huyền Tâm. Vâng, trận đấu đã bước sang phút thứ 16. Tỷ số vẫn đang là 0-0. Vâng, chiếc cúp vàng đã không thuộc về bất cứ một huyện hay thành phố mà nó đã được ở lại với Chiêm Hóa, nhưng điều quan trọng là đang chờ dành đội bóng nào sở hữu. Đây là cơ hội tấn công tiếp theo của đội tuyển Chiêm Hóa 2. Và không trúng bóng. Đây là cơ hội pha đi bóng, có kịp không? Đây là cơ hội rất trông trai, có thể chúng ta có thể làm đặt lòng không? Tình huống tốt, nhưng đó là pha chơi bóng rất tập trung của thủ môn bên phía đội tuyển Chiêm Hóa 2. Cũng không có gì ngạc nhiên khi mà đội bóng được đánh giá cao hơn là các cô gái áo đỏ cũng đã tạo ra những đợt tấn công, và bây giờ là một đợt tấn công tiếp theo rất bình tĩnh. Đây là cơ hội của Khánh Linh. Cú sút này không thể. Đây rồi. Pha ra chân có thể nói rất đẹp mắt bằng cái chân trái của cầu thủ bên phía đội tuyển Chiêm Hóa 1, đó chính là Khánh Linh. Tỷ số là 1-0 dành cho đội bóng áo đỏ. Chúng ta hãy cùng xem lại bàn thắng này trên AD Media. Đó là tình huống ra chân mà thủ môn Quan Thị Thiện của Chiêm Hóa không hề có một chút phản ứng nào. Vâng, chính xác hơn là Thủy Tiên. Quan Thị Thủy Tiên, cô gái mang áo số 69. Với bàn thắng vừa rồi thì Thủy Tiên tiếp tục nâng tổng số bàn thắng của mình lên là con số 5. Nhưng điều quan trọng là Thủy Tiên đang giúp cho Chiêm Hóa 1 dẫn trước đối thủ ở trận đấu chung kết này. Sẽ rất là tuyệt vời nếu như Chiêm Hóa 1 vô địch, trong cái đó Thủy Tiên đặt danh hiệu vua phá lưới. Bây giờ thì người ta sẽ dõi đến Linh Dương, cô gái đang thực hiện cú sút bóng từ rất xa. Linh Dương cũng đang có cho mình 3 bàn thắng. Nếu như muốn đạt danh hiệu vua phá lưới thì Linh Dương sẽ phải có những con số cũng như là bàn thắng bằng hoặc là hơn Thủy Tiên. Bàn thắng của Thủy Tiên vừa rồi được ghi ở phút thứ 19 của trận đấu. Khi mà trận đấu của chúng ta đã có bàn thắng thì chắc chắn là trận đấu sẽ hấp dẫn hơn. Hai đội tuyển chắc chắn là đã sở hữu cho mình tấm huy chương bạc rồi, nhưng cả hai đội bóng chắc chắn là sẽ muốn chiếc cúp vô địch cũng như là huy chương vàng. Và chèo bóng của Khánh Linh không được, vẫn còn ám sát.
và móc bóng. Bây giờ Linh Dương, Huyền Tâm, và treo bóng Khánh Linh, rồi đường chuyền ra rất tốt, vẫn còn, và phối hợp rất nhịp nhàng và rất bình tĩnh. Tiếp tục Khánh Linh vẫn còn, bóng đã được Triệu Linh Dương phá lên, vẫn còn. Như vậy là chiếc màu 2 đã xin được quyền hội ý. Cần phải hội ý khi mà sự hưng phấn của chiếc 1 đã được đẩy lên cao, đặc biệt là đội bóng đã có bàn thắng. Và chúng ta sẽ cùng xem lại những tình huống mà Ademeda đang làm chậm lại ở trên màn ảnh quý vị. Vâng, tất cả những tình huống nguy hiểm diễn ra từ đầu hiệp 1 cho đến bây giờ sẽ được ekip Ademeda tổng hợp và làm chậm lại trong thời gian nghỉ hội ý này để quý vị khán giả có thể theo dõi. Vâng, đã hết thời gian hội ý, xin hai đội bóng chúng ta trở lại sân để thi đấu. Cho đến thời điểm này cũng giống như hai trận bán kết diễn ra vào buổi sáng ngày hôm qua thì thời tiết cũng đang rất ủng hộ chúng ta. Trời râm mát. Đây là trận đấu cuối cùng của giải rồi. Một giải đấu mà có thể nói là cũng rất thành công. Và có một điều khá thú vị đó là trong những năm gần đây, bất cứ đội bóng nào, bất cứ đơn vị nào đăng cai tổ chức thì đều có được chiếc cúp vô địch. Năm 2023, giải bóng đá nữ các dân tộc tỉnh Tuyên Quang được tổ chức tại Lâm Bình thì đội tuyển Bình cũng đã sở hữu chiếc cúp vàng danh giá. Năm nay giải đấu được tổ chức tại Chiêm Hóa thì chiếc cúp cũng đã ở lại với Chiêm Hóa của chúng ta. Chúng tôi không biết sang năm giải bóng đá sẽ được tổ chức tại địa phương nào, và rất có thể theo chúng tôi suy nghĩ và dự đoán có thể sẽ là thành phố Tuyên Quang. Chúng ta sẽ cùng trở lại với những diễn biến tiếp theo của hiệp 1 này, khi mà bây giờ thì đội tuyển Chiêm Hóa được hưởng một quả đá biên và người thực hiện vẫn chính là đội trưởng Linh Dương. Vâng, và ủng hộ cho các đội tuyển thi đấu thì chúng tôi xin được cảm ơn những vị khán giả cũng như vị khách đã dành tình cảm yêu mến và đặc biệt là dành cho sự động viên dành cho các đội tuyển bằng những phần thưởng về vật chất cũng như là tinh thần. Chúng tôi xin được cảm ơn bà Xuân, công ty cổ phần đầu tư xanh ủng hộ cho hai đội bóng Chiêm Hóa 1 và Chiêm Hóa 2, mỗi đội là 500.000 đồng. Nông sản sạch dược liệu quý vùng cao Việt Nam, kênh YouTube ủng hộ đội vô địch 1 triệu đồng và ủng hộ cho cầu thủ ghi bàn thắng đầu tiên ở trận chung kết là 500.000 đồng. Như vậy là số tiền 500.000 đồng này đã thuộc về cầu thủ Thủy Tiên của đội tuyển Chiêm Hóa 1. Nội dung này chúng tôi cũng đã thông báo và đã thông qua cho khán giả vào hai trận bán kết ngày hôm qua, và hôm nay chúng ta đã thấy sở hữu, vâng, đã có chủ nhân sở hữu do chính là Khánh Linh. Vâng, đó chính là Thủy Tiên. Đây là cuộc tấn công tiếp theo của đội bóng xanh. Trọng tài Trương Đức Hoàng xác định là sẽ có một quả đá phạt góc dành cho đội tuyển Chiêm Hóa 2. Vào đến trận chung kết này đã là rất thành công đối với thầy trò huấn luyện viên Phạm Hồng Hải rồi. Và chiều bóng bổng đánh đầu, còn có thể tiếp bóng ở cự ly gần. Bóng đã ngay lập tức được phá ra biên bởi cái chân của hậu vệ bên phía Chiêm Hóa 1. Chúng ta cùng xem lại tình huống này trên Ademeda. Vâng, Ademeda là kênh bóng đá truyền thông chính thức của bóng đá Tuyên Quang, và kênh này cũng đang được quay phát do nhà tài trợ công ty luật và kế toán Thăng Long Tuyên Quang tài trợ. Xin được cảm ơn công ty luật và kế toán Thăng Long Tuyên Quang.
tuyển Chiêm Hóa 2 và người thực hiện vẫn chính là cô gái đội trưởng Linh Dương. Rất nguy hiểm, tình huống phản công nhanh của đội bóng đỏ, và phật bóng rất mạnh và dài lên bên trên. Vâng, đó là tình huống chơi bóng không thật sự chắc chắn của thủ. Và ném bóng lên. Bóng xoáy nảy quá đầu, bây giờ là Huyền Tâm. Cô gái còn rất trẻ. Bằng tốc sao rất nhanh cú sút này. Có thể nói là cô gái mặc áo số 28 của đội Chiêm Hóa 1, đó là Lưu Thị Mai Phương cũng rất nhanh. Cô gái sinh năm 2006, đang học tập và công tác tại trung tâm giáo dục thường xuyên của Chiêm Hóa chúng ta. Bóng phá lên bởi cái chân của Linh Dương. Bóng đá trên bên ngang rồi, phát bóng lên cho Chiêm Hóa 2. Phút thứ 26 của trận đấu, tỷ số đang là 1-0. Đội bóng áo đỏ vẫn đang dẫn trước. Bóng lại đến chân Triệu Thị Trường. Vâng, chúng ta thấy là khán giả đã đến với sân vận động của thị trấn Vĩnh Lộc, huyện Chiêm Hóa đang ngày một đông hơn, và thậm chí theo quan sát của bình luận viên Khánh Đỉnh Cao thì rất nhiều khán giả cũng đang đứng ở trên các nhà tầng để có thể có được vị trí tốt nhất, theo dõi tốt nhất trận đấu này. Đúng là bình luận viên Khánh Đỉnh Cao đã tác nghiệp ở rất nhiều giải đấu và rất nhiều tỉnh thành rồi, nhưng với khán giả của Chiêm Hóa vẫn là một điều đó rất khác biệt so với Tuyên Quang nói chung. Bây giờ là tình huống đá biên của đội tuyển Chiêm Hóa 2. Có lẽ sẽ là một tình huống cầu bóng bổng vào phía trong. Đúng như vậy. Lần này thì sẽ có phạt góc dành cho Chiêm Hóa 2. Và người thực hiện quả phạt góc này sẽ là Phạm Nhật Linh, cô gái sinh năm 2008. Đấy là coi không được rồi, phạt tiếp bóng lại không tốt. Phản công nhanh dành cho các cô gái của Chiêm Hóa 1 nhưng đã bị chặn lại. Vẫn còn rất nỗ lực. Đó là pha xử lý của Mai Lan. Đá biên cho đội bóng áo xanh. Có thể nói là bước vào trận chung kết này, cả Chiêm Hóa 1 cũng như là Chiêm Hóa 2 đều có một tâm lý có thể là vô cùng thoải mái, bởi đội bóng cũng đã chơi hết mình ở trong tất cả các trận vòng bảng cũng như là trận bán kết, và đặc biệt là cả hai đội bóng cũng đã có được chiến thắng có thể nói là rất xuất sắc và ngoạn mục ở loạt sút lớn liều ở hai trận bán kết 1 và bán kết 2 ngày hôm qua. Đều là những chiến thắng có thể nói là vỡ hòa cảm xúc dành cho chính các cầu thủ của cả hai đội tuyển Chiêm Hóa 1 cũng như là Chiêm Hóa 2. Trong ngày hôm qua thì chúng ta cũng thấy là sau loạt sút lần liều của cả Hà Miên với Chiêm Hóa 1 cũng như là Sơn Dương với Chiêm Hóa 2, sau khi loạt sút kết thúc thì chúng ta thấy là rất nhiều những cô gái đã khóc vì tiếc nuối vì đã không thể chiến thắng được bản thân trong những cú sút quyết định để có thể giúp cho đội nhà chiến thắng. Nhưng bóng đá là vậy, chiến thắng chỉ gọi tên người, bản lĩnh mà thôi. Đây là gợn tấn công tiếp theo dành cho Chiêm Hóa 1 và bắn tốc rất nhanh ở hành lang cánh trái. Tiếp tục là pha để bóng dài, một đường chuyền cắt ngang, nhưng lần này thì bóng đã đi hết đường biên ngang rồi. Chiêm Hóa vẫn đang chơi có thể nói là rất hưng phấn, đặc biệt là đội bóng Chiêm Hóa 1 máu đỏ. Người vừa có pha bắn tốc đó là Mai Phương. Chúng ta thấy Mai Phương đang thi đấu như thể là chưa từng thi đấu trận nào ở giải đấu này vậy. Đó. Phút thứ 29 của trận đấu, vẫn là khoảng cách 1 bàn. Vâng, trọng tài Lâm Văn Hưng đã phải nhắc nhở với thủ môn về luật của sân 7. Tiếp tục là tình huống ném bóng lên bằng cái tay trái của thủ môn.
Và phối hợp tốt. Và phá bóng ra của Linh Dương. Vâng, và phá bóng vừa rồi đã trúng vào phóng viên của báo Tuyên Quang Online. Cũng rất là thú vị khi mà ngày hôm nay cho đến điểm này cũng đã có rất nhiều tình huống mà các cô gái phá bóng ra đều trúng vào khán giả, phóng viên, thậm chí là trúng cả vào người trọng tài. Quả phát bóng lên cho các cô gái của Chiêm Hóa 2, đó là một quả đá biên. Nóng phải chứ. Mát thì ở nhà ấy. Vẫn là Linh Dương. Đây là cuộc tấn công dành cho Chiêm Hóa 1. Hãy cảnh giác khi bóng để quá đầu. Suýt chút nữa bàn thắng tiếp theo dành cho Chiêm Hóa 1. Chúng ta vẫn còn nhớ bàn thắng ở trận đấu ngày hôm qua cũng là một tình huống treo bóng từ rất xa và bóng đã đẩy qua đầu thủ môn. Đó chính là trận đấu giữa Chiêm Hóa 1 và Hàm Yên. Nhưng rất may tình huống vừa rồi lịch sử đã không lặp lại. Nhưng bây giờ thì Chiêm Hóa 1 tiếp tục được hưởng một quả phạt góc. Treo bóng rất bổng và xoáy nguy hiểm. Thủ môn Quan Thị Thiện đã phải đỡ bóng ra. Quả phạt góc tiếp theo cho đội bóng áo đỏ. Vâng, xin cảm ơn tất cả quý khán giả đang có những comment ở trên AD Media dành cho bình luận viên. Xin cảm ơn quý vị. Tiếp tục tình huống treo bóng, thủ môn. Đó là tình huống bóng đã chạm xa ngang. Với khoảng cách một bàn và đặc biệt là các cầu thủ của đội bóng Chiêm Hóa 2 cũng sẽ thi đấu hết mình. Bởi theo như chia sẻ của huấn luyện viên Phạm Hồng Hải thì đây là một trận đấu mà Chiêm Hóa 2 đã hoàn thành chỉ tiêu, thậm chí là hoàn thành xuất sắc rồi. Với đội bóng Chiêm Hóa 2, đội bóng đã đặt ra chỉ tiêu là chỉ cần đặt tấm huy chương đồng thôi cũng đã là một thành công. Nhưng đội bóng còn làm được tốt hơn thế, đó là đã lọt vào trận chung kết, đồng nghĩa việc đội bóng ít nhất là cũng đã sở hữu tấm huy chương bạc. Và với những gì mà huấn luyện viên Phạm Hải chia sẻ là đội bóng sẽ chơi hết mình. Hai đội bóng đang thi đấu ở trên sân đều là những người của Chiêm Hóa, nhưng họ lại đang mặc hai màu áo khác nhau. Đương nhiên chúng ta sẽ thi đấu về màu cờ sắc áo. Và bây giờ là một tình huống đá biên của Chiêm Hóa 2. Và treo bóng của Phạm Nhật Linh. Lần này thì quả đá biên sẽ được thực hiện ở hành lang bên phía cánh phải và người thực hiện sẽ là Triệu Linh Dương, đội trưởng, cô gái mang số 23. Có thể nói là đây là cô gái ngày hôm qua thi đấu trận bán kết, là một cô gái có thể nói là gánh tem cho Chiêm Hóa 2. Không chỉ thi đấu cản phá ghi bàn mà thậm chí là ở là sút luân lưu. Triệu Linh Dương còn đóng vai trò là người chấn giữ khung thành cũng như là cản phá. Điều đó cho thấy là vai trò của Khánh Linh, vâng, của Triệu Linh Dương là vô cùng quan trọng cho đội hình của Chiêm Hóa 2. Cô gái đến từ xã Yên Lập. Bây giờ sẽ là một tình huống đá phạt góc dành cho đội bóng đỏ và người thực hiện vẫn là chuyên gia đá phạt Phạm Khánh Linh. Tình huống treo bóng rất đông và xoáy nguy hiểm. Vẫn tiếp tục là một tình huống đẩy bóng xa của thủ môn Quan Thị Thiện. Nguy hiểm, bóng lọt vào cơ môn, vẫn không vào, vẫn còn. Nhưng bóng lại đi chạch trong khung thành trong găng tắc mà thôi. Những tình huống lăn xả của hậu vệ bên phía Chiêm Hóa 2 để ngăn chặn tình huống cũng như là bàn thắng của đội bóng đỏ. Và trong những nỗ lực đó thì chúng ta thấy là thủ môn Quan Thị Thiện cũng đang bị đau ở trên sân. Đúng như lời hứa của huấn luyện viên Phạm Hồng Hải, sẽ chiến đấu hết mình. Vâng, sẽ chỉ có một quả phát bóng lên dành cho đội bóng Chiêm Hóa 2. Và xử lý của Triệu Thị Trường. Được chuyền mạnh lên. Đây cũng đang là thời điểm cuối của hiệp thi đấu đầu tiên của trận chung kết
Chiêm Hóa 1 vẫn đang dẫn trước với tỷ số là 1-0. Bàn thắng được ghi phút thứ 19 của trận đấu này. Đường chuyền của Khánh Linh rất tốt, đây là cơ hội. Vẫn còn rất khéo và xử lý qua người rất tốt của Đặng Thị Hà. Quả đá biên tiếp theo cho Chiêm Hóa 1 và vẫn là Khánh Linh. Khánh Linh có thể đá phạt bất cứ ở vị trí nào trên sân, khi thì là bên trái và khi thì là bên phải. Tiếp tục là pha chuyền bóng đánh đầu. Vẫn là tình huống chuyền bóng của Khánh Linh dành cho cô gái mang áo số 9. Nhưng người vừa có một tình huống đánh đầu hụt đó chính là Quan Thị Thủy Tiên. Và thời gian bù giờ của hiệp thi đấu đầu tiên này sẽ là 2 phút. Đây là cơ hội tấn công của Chiêm Hóa 2. Đáng tiếc là Huyền Tâm lại chưa thể có được tình huống xử lý tốt. Huyền Tâm là cô gái nhỏ nhắn và tuổi đời cũng là trẻ nhất giải đấu, nhưng cũng đã làm cho rất nhiều hàng phòng ngự của các đội bóng phải chao đảo, đặc biệt là trận đấu mà Chiêm Hóa 2 thi đấu với thành phố Tuyên Quang. Bây giờ là Linh Dương. Có lẽ sẽ là tình huống phạt bóng mạnh lên của Triệu Linh Dương. Vẫn còn. Vâng, ở đây là một trận đấu mà chắc chắn là khán giả của Chiêm Hóa theo dõi trận đấu này trực tiếp ở trên sân cũng sẽ cổ vũ hết mình cho cả đội tuyển, và đội bóng nào giành chiến thắng cũng được, chắc chắn là vậy rồi. Bởi chiếc cúp vàng của giải đấu đã ở lại với chúng ta, ở lại với thị trấn Chiêm Hóa này. Và chúng ta thấy là trên bàn ban tổ chức chiếc cúp vàng cũng đã được đưa ra để có thể trao tặng cho đội tuyển giành cúp ở trận đấu này cũng như ở giải đấu này. Và theo quan sát chúng tôi, đây là chiếc cúp có thể nói là rất to và cao và nó cũng rất đẹp. Và theo như thông tin mà chúng tôi nhận được thì ban tổ chức của giải đấu năm nay cũng đã nâng số tiền thưởng lên rất cao so với những năm trước. Và chúng ta thấy là tiếng còi của trọng tài Lâm Văn Hưng cũng đã vang lên để khép lại hiệp 1. Hai đội ra sân tạm nghỉ với tỷ số của hiệp 1 đang là 1-0 nghiêng về đội tuyển Chiêm Hóa 1. Xin kính mời tất cả quý vị khán giả, chúng ta tiếp tục quay trở lại với sân bóng của thị trấn Vĩnh Lộc, huyện Chiêm Hóa để theo dõi và cổ vũ cho hai đội tuyển thi đấu hiệp thi đấu thứ 2, trận chung kết giải bóng đá nữ các dân tộc tỉnh Tuyên Quang năm 2024. Cuộc đối đầu của nội bộ Chiêm Hóa 1 gặp Chiêm Hóa 2. Sau khi hiệp 1 khép lại thì Chiêm Hóa 1 đang có lợi thế dẫn trước đối phương với tỷ số là 1-0. Bàn thắng ở hiệp 1 do công của cầu thủ Thủy Tiên. Ở đầu hiệp 2 này thì các cầu thủ của Chiêm Hóa 1 có sự điều chỉnh về nhân sự khi mà cầu thủ mang áo số 69 Quan Thị Thủy Tiên đã ra nghỉ để nhường vị trí cho cô gái Hoàng Thị Lý. Vâng, tiếng còi của hiệp 2 cũng đã vang lên rồi. Tình huống giao bóng ngay, đó là cú sút của Khánh Linh. Ở hiệp thi đấu thứ 2 này thì Chiêm Hóa 1 sẽ thi đấu một bảo vệ cầu môn ở bên phía tay phải màn ảnh của quý vị giả đang theo dõi AD Media. Quả đá biên của các cô gái Chiêm Hóa 1. Tiếp tục là quả đá biên. Lần này nó sẽ được thực hiện bởi các cầu thủ của Chiêm Hóa 2. Đây là hiệp đấu mà chắc chắn là rất nhiều khán giả sẽ hy vọng sự bùng nổ của đội tuyển áo xanh. Bởi đội bóng trong quá khứ cũng như là trong các trận đấu vòng bảng và đặc biệt là các trận bán kết, đội bóng cũng đã có tinh thần thi đấu rất tốt ở thời điểm hiệp 2. Đó là cơ sở, là lý do mà nhiều cổ động viên yêu mến đội bóng áo xanh cũng sẽ tin tưởng vào sự quyết tâm của đội bóng này. Được.
Vẫn còn. Bóng vừa rồi đã đập chân Mai Phương đi hết đường biên. Nhìn phong cách chơi của Mai Phương cũng như là dáng người của Mai Phương, chúng ta thấy rất giống với cầu thủ Bàn Thị Huyền của Hàm Yên. Đều là những cô gái năng nổ và chạy rất nhanh và chơi vô cùng nhiệt tình. Bóng được phá mạnh lên bởi cái chân của Linh Dương. Tiếp tục đẩy nhồi bóng. Đây là cơ hội của Nhật Linh. Pha xử lý qua người của Nhật Linh. Mất bóng rồi. Đây là cuộc tấn công dành cho các cô gái của Chiêm Hóa 1. Khánh Linh trọng tài cho lợi thế. Pha chuyền bóng cho cô gái mới vào sân Hà Thị Lý. Vẫn là Khánh Linh. Cú sút ngay của Mai Phương. Cú sút vẫn là chưa trúng đích. Chúng ta cùng xem lại tình huống Mai Phương cũng ra chân rất nhanh. Chúng ta lại thấy một cô gái của đội tuyển Chiêm 2 lại đang với đầu trên sân. Hình ảnh như thế này chúng ta đã thường thấy rất nhiều trong các trận đấu đã qua. Các cô gái của tất cả các đội tuyển tham gia giải đấu này đều thi đấu với một lịch thi đấu cũng rất dày và chạy với số lượng thời gian hai hiệp đấu cũng rất dài. Mỗi hiệp thi đấu chúng ta sẽ có thời gian là 35 phút và tổng hai hiệp thi đấu là 70 phút chính thức, chưa kể tới lần bù giờ. Và có những trận đấu phải dẫn đến là sút lên lưu. Và chúng ta thấy hậu vệ của Chiêm 2 đã có thể tiếp tục đứng dậy. Và có lẽ là tình huống của cô gái áo số 11 Mai Lan. Bóng vượt đến chân các cô gái áo đỏ. Và đánh gót. Rất ngẫu hứng. Trọng tài xác định sẽ có quả đá biên cho Chiêm Hóa 1. Người thực hiện vẫn là chuyên gia đá phạt Phạm Khánh Linh. Chúng ta thấy là các cô gái áo đỏ cũng đã tràn sang sân đối phương với số lượng rất đông. Đá rồi, không được, vẫn còn. Bóng vẫn đang luẩn quẩn trong khu vực vòng cấm của đội tuyển áo xanh. Vâng, lại thấy một trường hợp có lẽ là vẫn là tình huống của cô gái áo số 11 Mai Lan. Nếu như Mai Lan không thể tiếp tục thi đấu thì huấn luyện viên Phạm Hồng Hải hoàn toàn có thể thay vị trí của Mai Lan bằng các cầu thủ khác chất lượng hơn. Trong đội hình của Chiêm 2 vẫn còn rất nhiều những cầu thủ dự bị như là Vũ Thị Nghĩa, Hương Lan, Phương Anh, Khánh Huyền, Quỳnh Chi và thậm chí là cô gái Hoàng Anh. Nhưng Mai Lan là cô gái chơi với thể lực tốt, sung mãn và đặc biệt là những pha tranh chấp bóng đều rất mạnh mẽ. Người đang bị đau ở trên sân không phải là Mai Lan mà là mặc áo mang số 10. Đó là Ma Thị Bích Lợi. Ma Thị Bích Lợi là cô gái sinh năm 2K2 và đến từ xã Trung Hà. Như vậy là tất cả cũng đã sẵn sàng rồi. Thậm chí là Bích Lợi cũng đã có thể tiếp tục đứng dậy thi đấu. Tín hiệu tích cực dành cho đội tuyển Chiêm Hóa 2. Khoảng cách chỉ là một bàn thôi và đội bóng cần phải chơi quyết tâm nỗ lực hơn nữa. Nhưng với một thế trận như này thì các cổ động viên của Chiêm Hóa 2 rất khó có thể được chứng kiến những bàn thắng, nhưng bất ngờ hoàn toàn có thể xảy ra. Cách chơi của Chiêm 2 là phụ thuộc nhiều vào vị trí của cầu thủ Triệu Linh Dương. Nếu như Linh Dương không tham gia tấn công thì rất khó có bàn thắng dành cho Chiêm 2. Nhưng nếu Linh Dương lên tham gia tấn công thì sẽ để hỏng hàng phòng ngự. Đó sẽ là con dao hai lưỡi. Có lẽ là đội bóng cũng sẽ chơi rình rập để đến khi thời điểm cuối của hiệp 2 này thì Linh Dương sẽ lên tấn công. Trọng tài cho lợi thế cho thứ vừa rồi. Pha xử lý tốt của Triệu Thị Trường.
Đây là Hoàng Thị Lý chuyền bóng ngược lại cho Triệu Thị Trường, mất bóng rồi. Tình huống xử lý của Mai Phương, vẫn là Mai Phương. Có thể tung ra cú sút xa của Mai Phương. Nó vẫn thiếu đi sự chính xác. Vâng, và để cổ vũ cũng như là ủng hộ tinh thần của hai đội tuyển thi đấu trận chung kết này thì hai đội tuyển lại có được nhận thêm những niềm vui. Chúng tôi xin được cảm ơn công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vàng bạc Quang Dung ủng hộ cho mỗi đội bóng là 1 triệu đồng. Xin được cảm ơn công ty vàng bạc Quang Dung. Sự ủng hộ từ về tinh thần chắc chắn là một điều rất tuyệt vời dành cho các cầu thủ của hai đội tuyển thi đấu trên sân. Nếu quý vị khán giả cũng như là các cơ quan doanh nghiệp mà có sự ủng hộ về tiền mặt, vật chất và tinh thần thì hãy liên hệ với ban tổ chức. Các đội bóng chắc chắn sẽ rất biết ơn và sẽ có những dịp tri ân đến những người đã yêu mến đội bóng mình. Thay mặt cho các đội bóng xin được cảm ơn các nhà tài trợ cũng như là các đội tuyển. Bây giờ là tình huống phát bóng của đội tuyển áo xanh, chính xác là của Chiêm Hóa 1 và vẫn sẽ là cô gái màu số 9 đó là Khánh Linh. Ở giải đấu này chúng ta đã chứng kiến rất nhiều bàn thắng kiểu như này, đó là tình huống đá phạt từ đường biên và pha chạm bóng rất mạnh và mạnh nguy hiểm. Bóng đã được phá ra bởi cái đầu của hậu vệ đội bóng Chiêm Hóa 2. Vẫn còn pha xử lý đường chuyền hơi mạnh dành cho Hoàng Thị Lý rồi. Người phát bóng lên cho Chiêm Hóa 2 vẫn chính là Linh Dương. Vẫn còn bóng vừa chạm vào đầu của Huyền Hương. Vâng, như vậy là đã đá biên sai luật. Quyền đá biên sẽ thuộc về Chiêm Hóa 2. Người thừa của đá biên này trong đội áo xanh sẽ là cô gái áo số 26, đó chính là Nhật Linh. Bóng đã bị chặn lại bởi hậu vệ của Chiêm Hóa 1, rất dễ dàng hóa giải. Vâng, tiếp tục qua đá biên cho đội bóng Chiêm Hóa 2. Có lẽ sẽ là một pha treo bóng của Triệu Linh Dương. Và áp sát. Vẫn còn. Đây là tình huống của Nhật Linh. Có lẽ là Nhật Linh đang xử lý qua người nhưng đã không thành công. Nếu như Nhật Linh chuyền bóng cho Huyền Tâm thì cơ hội sẽ tốt hơn. Nhưng đội bóng áo xanh tiếp tục được hưởng quả đá biên. Chúng ta cùng xem Linh Dương sẽ thực hiện cú đá này như thế nào. Đợt này bóng đã chuyển ở tầm thấp, có thể là một tình huống mồi bóng ngược trở lại cho tuyến 2 không được rồi. Vâng, tiếp tục là pha phạm lỗi với cô gái áo số 11 Mai Lan. Nếu như đội bóng áo xanh đưa trận đấu này đến loạt sút luân lưu thì chắc chắn đó là một thành công. Chiếm Hóa 1, đội bóng áo đỏ là đội bóng được đánh giá cao nhưng vẫn chưa thể có được những bàn thắng để gia tăng cách biệt, khoảng cách lại chỉ là 1 bàn thôi. Của các cô gái áo xanh cần phải có một bàn thắng để có thể đưa trận đấu về loạt sút luân lưu. Và chúng ta lại thấy Mai Lan vẫn chưa thể đứng dậy được. Vâng, huấn luyện viên Phạm Hồng Hải cũng chăm sóc rất nhiệt tình cho các học trò mình. Và chúng ta đã thấy Mai Lan, cô gái áo số 11 đang học tại trường Cao đẳng Văn hóa Nghệ thuật Việt Bắc đã đứng dậy có thể tiếp tục thi đấu.
Đội bóng được hưởng quả đá phạt chính là Chiêm Hóa 2. Và vẫn sẽ là Linh Dương. Cô gái vẫn đang chơi với đúng phong cách của mình, đó là gánh tem đội bóng áo xanh. Có lẽ sẽ là pha bấm bóng để tạo ra được sự hỗn loạn. Đúng như vậy, bóng được treo bóng vào phía trong nhưng nó được phá ra bởi cái đầu của hậu vệ bên phía Chiêm Hóa 1. Pha cản phá của cầu thủ mang áo số 8 đó là Nguyễn Thị Ngân. Đây là cơ hội tấn công của Hoàng Thị Lý. Pha xử lý quá người của Hoàng Thị Lý. Hoàng Thị Lý quyết định tung ra một cú vượt bóng nhưng nó đã bị chặn lại bởi hậu vệ của Chiêm Hóa 2. Nhưng trọng tài Trương Đức Hoàng đã chỉ tay và chấm phạt góc, điều đó chứng tỏ rằng đội bóng áo xanh sẽ được hưởng một quả đá phạt góc. Vâng, chính xác hơn là đội bóng áo đỏ và người thực hiện sẽ là cô gái mang số 9. Vâng, cả hai đội tuyển đều là Chiêm Hóa. Chúng ta chỉ có thể theo dõi và phân biệt màu sắc trên áo mà thôi, không được rồi. Bây giờ là Chiêm Hóa tấn công nhưng trọng tài đã phải cho dừng trận đấu khi mà thủ môn lại đang bị đau ở trên sân. Ngày hôm nay thì Quan Thị Thiện, thủ môn của Chiêm Hóa 2 đã phải làm việc rất vất vả. Với thời gian bị gián đoạn như này thì chắc chắn là trọng tài cũng sẽ tính toán cái thời gian bù giờ sau khi hiệp chính của hiệp thứ 2 này kết thúc. Nhưng đây mới chỉ là phút thứ 49 của trận đấu mà thôi. Và chúng ta đã thấy là thủ môn Quan Thị Thiện của Chiêm Hóa 2 đã có thể tiếp tục đứng dậy thi đấu. Chắc chắn sẽ gặp tình huống tung bóng của trọng tài khi mà trận đấu đang diễn ra, nhưng trọng tài đã cắt còi để cho trọng tài Quan Thị Thiện. Vâng, đó là pha trả bóng của Hoàng Thị Lý. Quả đá biên cho đội tuyển Chiêm Hóa 2. Để bóng tốt, đường chuyền. Đây là Huyền Tâm, mất bóng rồi. Vâng, bóng đã được phá rất mạnh ra biên. Đó là phá bóng của Nguyễn Thị Ngân. Như chúng tôi đã giới thiệu với khán giả thì Nguyễn Thị Ngân chính là người chị cả của đội tuyển Chiêm Hóa 1. Cô gái sinh năm 1986. Quả đá biên sẽ thực hiện bởi cái chân của Phạm Nhật Linh. Đây là Hoàng Thị Lý. Vẫn còn. Và chơi bóng rất nhiệt tình của Linh Dương. Cú sút xa. Nguy hiểm. Cú sút vừa rồi vẫn đến từ cái chân của Mai Phương. Bóng vào trong cuộc. Quả đá biên cho đội tuyển Chiêm Hóa 1 và vẫn là Khánh Linh. Khánh Linh cố bóng bổng vào bên trong. Đây là cơ hội của Hoàng Thị Lý. Không thể tung ra cú sút khi mà Linh Dương cũng đã rất nhanh. Tình huống nhồi bóng vào. Tiếp tục quả đá biên cho Chiêm Hóa 1. Pha phối hợp ngắn. Mất bóng. Phạm Nhật Linh mất bóng rồi. Đây là cơ hội của Khánh Linh. Khánh Linh đang ngắm nghía và quyết định tung ra cú sút rất mạnh.
Nó chỉ mạnh về lực thôi nhưng còn điểm đến thì vẫn chưa trúng đích. Chúng ta cùng thưởng thức lại tình huống dứt điểm vừa rồi của Khánh Linh ở vị trí rất xa. Chiêm hóa một tiếp tục được hưởng quả đá biên. Nguy hiểm, bóng lật qua trước cầu môn và đã có bàn thắng thứ hai dành cho các cô gái của đội tuyển Chiêm Hóa 1. Chúng ta hãy cùng xem lại tình huống này để xem cô gái nào vừa làm rung lưới của đội tuyển Chiêm Hóa 2. Từ tình huống đá biên, rất nhiều những bàn thắng ở giải đấu này được thực hiện. Bóng đã đắp sang ngang. Vâng, có lẽ là cô gái mang số 8. Vâng, chính xác hơn là Triệu Thị Trường, cô gái mang số 6, cô gái đến từ xã Hoàng An, đã giúp cho Chiêm Hóa 1 tiếp tục vươn lên dẫn cách biệt đối thủ với 2 bàn rồi. Alo, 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 alo. Đây kiểu gì chả có đội 1-2. Em Mạch ơi. Bàn thắng vừa rồi của Triệu Thị Trường, đây là bàn thắng đầu tiên của cô gái này ở giải đấu này. Alo. Chúng ta thấy ngoài danh hiệu tập thể cũng như là cúp vàng và huy chương vàng sẽ thuộc về đội bóng giành chiến thắng ở trận đấu này, chúng ta còn quan tâm đến danh hiệu vua phá lưới, và người đang có cơ hội giành danh hiệu này đó chính là thủ Thủy Tiên. Alo, alo, alo. Thủy Tiên đã Mic có 5 phải, bàn. ok. Alo, mic phải, ok. Và Alo. đây là cơ hội dành cho đội áo xanh. Mic trái. Một Alo. tình huống đá phạt cố định. Mic trái được rồi. Ok. Góc sút rộng nhưng cự ly vẫn là hơi xa. Alo, alo. 1 2 3 Nhưng 4. với chiều cao của rất tự tin, sự tự tin của Triệu Linh Dương. Đây là cơ hội tốt để Linh Dương có thể tung ra những cú sút mạnh để có thể tạo ra được sự bất ngờ. Chúng ta cùng xem. Linh Dương ở đấy là cú sút bóng nguy hiểm, không vào. Cú sút bóng của Triệu Linh Dương, nhưng Hà Như Hoa, cô gái đã nói lời từ chối. Hà Như Hoa, cô gái trong trận bán kết ngày hôm qua cũng đã cản phá được những cú sút luân lưu của đội tuyển Hàm Yên. Không được. Châu đất. Vâng, hai đội đang thi đấu ở trên sân và lại tiếp tục nhận được tin vui khi mà có rất nhiều khán giả cũng như là các nhà hảo tâm ủng hộ cho đội tuyển. Chúng tôi xin được cảm ơn ông Bùi Mạnh Hải, giám đốc công ty du lịch Hoàng Hải, thưởng 2 đội 1 triệu đồng. Cầu thủ Ngọc Minh Chuyên, cầu thủ người Bình Nhân ủng hộ 2 đội bóng 1 triệu đồng. Vâng, đến thời điểm này ban tổ chức đã nhận được 13,7 triệu đồng của các doanh nghiệp mạnh thường quân ủng hộ cho 2 đội bóng Chiêm Hóa 1 và Chiêm Hóa 2. Đây nó là rất tuyệt vời. Thay mặt cho ban tổ chức cũng như là thay mặt cho 2 đội tuyển Chiêm Hóa 1 và Chiêm Hóa 2, xin được cảm ơn tất cả các mạnh thường quân cũng như là các cầu thủ, các cá nhân, các công ty. Xin một lần nữa xin được cảm ơn. Tình huống khá nguy hiểm. Chiêm Hóa 2 tiếp tục tấn công. Và đá bóng của Linh Dương. Phối hợp tốt. Và ngăn chặn của hậu vệ đội bóng áo xanh. Và trả bóng của Nhật Linh. Bây giờ là Linh Dương. Chuyển bóng rất mạnh lên. Đội bóng áo xanh vẫn đang cắm một mình Huyền Tâm, tiền đạo nhỏ con ở phía trên. Và ngày hôm nay chờ đến hiện này chúng ta thấy là Huyền Tâm vẫn chưa thể hiện được khả năng của mình, với sở trường của mình là những pha đi bóng lắt léo.
Bây giờ thì đội bóng sẽ tràn sang sân với số lượng đông các cầu thủ để tham gia tình huống đá phạt cố định này. Và người thực hiện sẽ là Phạm Nhật Linh. Phạm móc bóng. Rất khỏe. Đường chuyền dọc biên dành cho Hoàng Thị Lý, có kịp không? Rất nhanh, vẫn còn nỗ lực có thể nói là rất đáng khen của Hoàng Thị Lý. Về tuổi đời thì Hoàng Thị Lý không còn trẻ, cô gái sinh năm 94 nhưng vẫn đang thể hiện sự bền bỉ dẻo dai. Các huấn luyện viên của hai đội tuyển chắc chắn là đang có những tính toán về thay đổi nhân sự. Phút thứ 58 của trận đấu, tỷ số vẫn đang là 2-0. Chiêm Hóa 1 vẫn đang dẫn trước. Sau khi trận đấu này kết thúc thì xin kính mời tất cả quý khán giả chúng ta sẽ cùng xem và dự lễ bế mạc trao giải của ban tổ chức dành cho các đội tuyển thi đấu đạt thành tích cao và đặc biệt là trao cả những danh hiệu cá nhân. Lễ bế mạc sẽ diễn ra tại chính sân vận động này. Tình huống tấn công tiếp theo của đội bóng đỏ. Bây giờ quả đá biên sẽ được thực hiện bởi cái chân của Mai Phương. Và treo bóng. Và cản phá đó là dũng mãnh của Bích Lợi. Tiếp tục quả phạt góc cho đội bóng Chiêm Hóa 1. Và vẫn là người thực hiện lãnh trách nhiệm thực hiện quả đá phạt cố định, không hề khác chính là cô em mang số 9 Phạm Khánh Linh. Dường như không có bất cứ một tình huống nào mà Khánh Linh không thực hiện ở những tình huống cố định cả. Lần này Khánh Linh vẫn quyết định treo bóng vào xoáy nguy hiểm. Bóng lại tìm đến đúng cột dọc. Khánh Linh là cô gái có thể sút tốt bằng cả hai chân. Vâng, chắc chắn là có sự về người. Như là Phạm Nhật Linh, cô gái của Chiêm Hóa đã ra nghỉ. Cô gái mang áo số 26. Và thay vào đó là cô gái mang áo số 2. Đó là Nông Thị Tấm. Huấn luyện viên Phạm Hồng Hải quyết định tung một cô gái trẻ, cô gái sinh năm 2K7 vào sân để có thể cải thiện thế trận. Nông Thị Tấm là cô gái đến từ Yên Lập. Cho quân lên đi. Dâng lên. Quả đá biên tiếp theo cho đội bóng Chiêm Hóa 2. Vẫn là Linh Dương. Dâng lên cứ đứng đây. Đội tuyển Chiêm Hóa đã tràn sang sân đối phương để có thể tìm kiếm những cơ hội. Và bóng nó đã được phá ra bởi cái đầu của hậu vệ đội bóng Chiêm Hóa 1. Vẫn còn. Và xử lý bình tĩnh của Linh Dương. Mất bóng rồi, bây giờ là Huyền Hương. Nguy hiểm. Bóng được chuyển cho cô gái mang số 14. Vâng, đó là tình huống phạm lỗi. Đây là trong tình huống tranh chấp bóng bổng thì cái tay của cầu thủ bên phía đội bóng áo xanh đã va vào cổ của Khánh Linh. Nhưng Khánh Linh có lẽ là cũng không sao. Và Khánh Linh cũng như là Linh Dương đã dành cho nhau những cái bắt tay thân thiện. Đó chính là tinh thần của bóng đá. Chúng ta thi đấu là để rèn luyện sức khỏe, giao lưu học tập và đặc biệt là kết nối. Bây giờ thì đội bóng được hưởng đá phạt chính là Chiêm Hóa 2. Đã thay đổi người đá phạt và chúng ta thấy Linh Dương cũng đã lên tham gia tấn công. Niềm hy vọng của đội tuyển Chiêm Hóa 2. Và móc bóng nguy hiểm. Nhưng vẫn là không làm khó được thủ môn Hà Như Hoa. Cô gái đến từ Hòa An vẫn đang chơi tốt.
Trong ngày thi đấu hôm qua ở là sút luân liều ở trận bán kết thì chúng ta thấy là Hà Như Hòa cũng đã có tình huống cản phá cú sút của đối thủ, và đặc biệt là Hà Như Hòa cũng chính là cầu thủ cũng đã thực hiện cú sút tốt để có thể giúp cho đội tuyển của Chiêm Hóa 2 này. Vâng, đội tuyển Chiêm Hóa 1 có mặt ở trận đấu chung kết này. Đấy là gọi tấn sút xa. Cú sút của Mai Phương. Chúng ta thấy là Huyền Tâm đã được huấn luyện viên Phạm Hoài cho ra nghỉ. đá với Tuyên Quang 3-6-3 bà vợt với một bà Yến là chẳng đá người. Bà ghép chạy gì ạ? Quả đá biên sẽ được thực hiện bởi các cô gái của Chiêm Hóa 1 và vẫn là Khánh Linh. Vẫn còn chuyền bóng tốt cho Khánh Linh. Bóng xoáy và vẫn trong cuộc. Vẫn còn. Đây là cơ hội. Vâng, đã có tình huống phạm lỗi. Và lần này thì người bị đau là các cô gái của Chiêm Hóa 1. Và đó chính là cô gái mang số 28 Mai Phương. Thời gian gián đoạn như này sẽ là cơ hội cũng như là nó ủng hộ cho đội tuyển đang dẫn trước đối thủ. Bây giờ đang là phút thứ 64 của trận đấu. Và cũng không có vấn đề gì nghiêm trọng về sức khỏe của Mai Phương. Mai Phương đã có thể tiếp tục đứng dậy thi đấu. Chúng ta cùng xem tình huống đá phạt này và rất có thể là phạt sút thẳng của Khánh Linh, cô gái chuyên gia đá phạt của Chiêm Hóa 1. Chúng ta cùng xem và chèo bóng rất bóng và xoáy nguy hiểm. Thủ môn Quan Thị Thiện cũng đã phải đẩy bóng ra. Vẫn là các cô gái của Chiêm Hóa 1. Đây là cơ hội phản công dành cho Chiêm Hóa 2. Vâng, tiếng còi của trọng tài Trương Đức Hoàng cũng đã cất lên ở tình huống vừa rồi. Và cũng nếu như tỷ số này được giữ nguyên cho đến khi kết thì chắc chắn là danh hiệu vua phá lưới cũng sẽ thuộc về Thủy Tiên của Chiêm Hóa 1. Còn danh hiệu thủ môn xuất sắc nhất giải thì chúng ta sẽ phải chờ đợi tổ trọng tài cũng như là ban tổ chức họp bàn và bầu chọn. Chúng ta sẽ được điều đó sau khi lễ bế mạc trao giải diễn ra. Tình huống đá phạt tiếp theo của đội tuyển Chiêm Hóa 1. Cú sút mạnh của Khánh Linh. Phạt góc. Vẫn là Khánh Linh. Tình huống trước Khánh Linh đã đưa bóng đến đúng một dọc, nhưng lần này đã chỉ điều chỉnh về hướng sút. Và treo bóng vào của Nguyễn Thị Ngân. Vẫn còn. Bóng đã chạm tay. Quả đã phạt lên cho đội tuyển Chiêm Hóa 2. Tiếp tục là tình huống nhồi bóng lên của Linh Dương. Bây giờ là Hoàng Thị Lý. Rất khỏe, tỉ đề. Vâng, với cách chơi của Linh Dương, cô gái đội trưởng màu số 23 của Chiêm Hóa, nếu như cầu thủ này được thi đấu trong một đội hình đồng đều, chất lượng thì chắc chắn là khả năng của Linh Dương sẽ được phát huy. Và treo bóng rất mạnh.
Không có cầu thủ nào có thể chạm bóng trong tiếng vừa rồi. Quả đá biên lên cho Chiêm Hóa 2. Và đội bóng sẽ có sự thay đổi người. Đó chính là đội tuyển Chiêm Hóa 2. Chúng ta cùng xem huấn luyện viên Phạm Hồng Hải sẽ thay cầu thủ nào đây. Vâng, cô gái mặc áo số 10 đó là Ma Thị Bích Lợi đã được thay ra nghỉ. Và thay vào đó là cô gái mang áo số 4, đó là Quỳnh Chi. Hai sự thay đổi người của huấn luyện viên Phạm Hồng Hải vẫn chưa phát huy. Như chúng tôi đã nhận định trước trận đấu này, đó là Chiêm Hóa 1 là đội bóng đánh giá cao hơn. Và đội bóng cũng đang thể hiện được bản lĩnh đẳng cấp của mình. Hai bàn khoảng không hề tàn lập trong một thời điểm, trong một bối cảnh và trong một thế trận như thế này. Nhưng chúng ta cùng xem tinh thần và sự quyết tâm của đội bóng áo xanh. Giải đấu này đã từng chứng kiến rất nhiều bất ngờ rồi. Có thể nói rằng cho đến thời điểm này tất cả những đội để thua đều là những trận thua vô cùng tiếc nuối. Sơn Dương thua Chiêm Hóa 2, Hàm Yên thua Chiêm Hóa 1, cùng với sự rời giải rất đáng tiếc của Lâm Bình, Yên Sơn. Đúng là một giải đấu hay, hấp dẫn và rất thành công của ban tổ chức giải. Bây giờ cuộc tấn công của Chiêm Hóa 1, Hoàng Thị Lý. Vâng, hiệp thi đấu thứ hai sẽ có thời gian bù giờ là 5 phút. 5 phút để có thể ghi được 2 bàn thắng để quân bình tỷ số để đưa về là suất luận liều. Liệu các cô gái của Chiêm Hóa 2 có làm được hay không? Chúng ta cùng xem. Đây là cơ hội áp sát. Với các cổ động viên trung lập thì chiếc cúp vàng thuộc về đội bóng nào cũng được. Nhưng với những người yêu mến đội tuyển áo xanh, chắc chắn là sẽ cổ vũ nhiệt tình cho 5 phút còn lại của trận đấu này. Và trả bóng của Linh Dương. Lần này thì quả đá biên sẽ được thực hiện bởi đội tuyển Chiêm Hóa 1. Cho số 5 vào tí đi, số 5 ngồi lâu lắm rồi. Yep. Em vào bảo với nó vào tí gì á. Thay răng vàng đi nhá. Vâng, đội tuyển Chiêm Hóa 1 lần này đã có sự thay đổi người khi mà Lưu Thị Mai Phương đã được thay ra nghỉ. Và thay vào đó là chúng ta cùng xem đó là cầu thủ nào đây. Tâm lý tí huấn luyện viên để cho các cháu vào người đáng tí khoái. Vâng, đó là cô gái màu số 7 Nguyễn Ngọc Huyền, rất nguy hiểm. Vâng, và để ủng hộ cho đội tuyển thi đấu trận đấu này thì chúng ta thấy là đã có tiếp tục những mạnh thường quân tiếp tục ủng hộ cho đội tuyển. Cửa hàng điện máy Huy Đạt ở tổ Vĩnh Bảo, thị trấn Vĩnh Lộc tặng thưởng 2 đội bóng 2 triệu đồng. Quảng cáo Vĩnh Cầu ủng hộ 2 đội bóng 1 triệu đồng. Rất tuyệt vời. Xin được cảm ơn các nhà tài trợ cũng như là các mạnh thường quân đã ủng hộ cho hai đội tuyển ở trận đấu này. Đây là cuộc tấn công của Chiêm Hóa 2, rất tốt. Trọng tài lợi thế. Những nỗ lực của đội tuyển áo xanh, chúng ta cùng xem liệu có được đền đáp bằng một bàn thắng hay không. Và người thực hiện quả đá biên này sẽ vẫn chính là Triệu Linh Dương. 12. Và lại có sự thay đổi người bên phía đội tuyển áo đỏ. Dâng lên. Cái mà số 12 đã Đứng sang lùi cao lên trên này. đó là Hoàng Thị Lý. Lùi lên đây này. Sự thay đổi người đầy tính chiến thuật của huấn luyện viên Nông Thị Huyền. Và treo bóng của Linh Dương nguy hiểm, đánh đầu vẫn còn. Và pha bóng của Khánh Linh. Đấy, vừa vào đây này. Linh Dương rất bình tĩnh. Vâng, phạm lỗi rồi, rất có thể sẽ phải nhận thẻ. Một chiếc thẻ vàng đã được rút ra cho cô gái mang áo số 7 của đội tuyển Chiêm Hóa 1. Đó chính là tình huống phải nhận thẻ của cô gái vừa mới vào sân, cô gái Nguyễn Ngọc Huyền sinh năm 2K7 đến từ trường Trung học phổ thông Kim Bình. Tình huống treo bóng tiếp theo của Linh Dương, chúng ta cùng xem. Vẫn còn vung chân, không thể có tình huống ra chân dứt điểm. Chiêm Hóa 1 tiếp tục tấn công, đẩy bóng dài, có kiến công.
Chờ chồng nha. Phát bóng lên cho Chiêm Hóa 2. Thời gian vẫn còn. Vâng, sẽ còn nước còn tát. Được chuyền lên. Có thể nói là tinh thần của đội bóng Chiêm Hóa 2 là rất đáng khen. Mặc dù để dẫn với 2 bàn nhưng vẫn đang thi đấu quyết tâm. Chắc chắn là không có dấu hiệu của sự buông xuôi. Sở hữu tấm huy chương bạc ở giải đấu này cũng là một thành công rất lớn, vượt ngoài mong đợi của huấn luyện viên Phạm Hồng Hải rồi. Nếu như giành chiến thắng ở trận đấu này thì chúng ta thấy là đội tuyển Chiêm Hóa 1 đã đạt cúp vô cùng thuyết phục, bởi đội bóng đã không để thất bại bất cứ một trận đấu nào. Chiêm Hóa 1 đã có trận đấu đầu tiên thắng 2-1 trước Yên Sơn, thắng 2-0 Sơn Dương, sau đó lượt trận cuối cùng thắng 4-0 Lâm Bình, và trận bán kết thì chúng ta thấy là Chiêm Hóa 1 đã xuất sắc đánh bại Hàm Yên với tỷ số lời lưu là 4-3. Và bây giờ thì Chiêm Hóa 1 đang có cơ hội để dương cao cúp vô địch khi mà thời gian của trận đấu này không còn nhiều. Thậm chí đây đang là thời điểm bù giờ, phút bù giờ thứ 4 rồi. Vâng, chúng tôi sẽ được đính chính lại thông tin mà chúng tôi vừa mới cung cấp cho quý khán giả. Vâng, quảng cáo Vĩnh Cầu ủng hộ cho hai đội bóng là 2 triệu đồng chứ không phải là 1 triệu đồng như chúng tôi đã thông báo trước đó. Vâng, quảng cáo Vĩnh Cầu đã ủng hộ cho hai đội bóng là 2 triệu đồng. Xin được cảm ơn quảng cáo Vĩnh Cầu. Tình huống tấn công tiếp theo của đội bóng Chiêm Hóa 2. Và tiếng còi khép lại trận đấu chung kết của trọng tài Lâm Văn Hưng cũng đã vang lên. Như vậy là chiến thắng cuối cùng chung cuộc thuộc về đội tuyển Chiêm Hóa 1 với tỷ số là 2-0 với các bàn thắng của Thủy Tiên và cầu thủ Trịnh Thị Trường. Xin được chúc mừng đội tuyển Chiêm Hóa 1, đội bóng đã sở hữu huy chương vàng giải nhất và cúp vô địch. Và với đội tuyển Chiêm Hóa 2, đội bóng đã về vị trí thứ 2 của giải đấu này, đồng nghĩa với việc đã sở hữu tấm huy chương bạc, và hai đội bóng sở hữu tấm huy chương đồng, đó là Sơn Dương và Hàm Yên. Xin được chúc mừng các đội bóng đã tham gia và xin được chúc mừng ban tổ chức, đó là Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Chiêm Hóa và Trung tâm Văn hóa Truyền thông Thể thao huyện Chiêm Hóa đã tổ chức thành công một giải đấu. Một giải đấu có thể nói là rất có duyên với ban tổ chức khi mà tổ chức rất nhiều những trận đấu đều diễn ra trong một điều kiện thời tiết vô cùng ủng hộ. Và cho đến giờ chúng ta thấy là thời tiết vẫn đang rất đẹp để chúng ta có thể cùng được chứng kiến lễ bế mạc trao giải vinh danh các đội tuyển. Ban tổ chức chúng tôi xin được cảm ơn quý vị khán giả đã đến sân theo dõi và cổ vũ cho các trận đấu của giải.